Xin chào tất cả anh em. Hôm nay mình giới thiệu với anh em về một con Zippo đời 1996. Con Zippo này thì nó xuất ở nội địa Nhật nè. Con này thì nó phay xước hai mặt, nó công nghệ Brod đó, xước hai mặt, vỏ đồng, phủ chrome bóng. Con này vỏ đồng nha. Mọc ngược nè anh em, rất đáng để anh em sưu tầm. Đời 1996 mọc ngược. Nó được ít xài nên bề mặt nó còn rất là ngon, sáng bóng. Nó có một vết cấn nhẹ đây, nó có một vết cấn nhẹ ở đây nè, đáy lành, không có bị cấn. Nó vỏ đồng, được mạ chrome sáng bóng, kính xanh nhạy lửa, vỏ rất khít. Con này ít xài nên ruột còn khá là mới. Mọc ngược nha, rất đáng để anh em sưu tầm. Ruột còn rất khít. Phay xước hai mặt là công nghệ Brod này, nó phay xước hai mặt. Mình muốn giao lưu với anh em cái con Zippo đời 1996 này với giá là 750.000, mình bao ship cho anh em. Đó, ngoại hình tổng quan lướt đẹp, kính xanh nhạy lửa. Ở bờ mặt nắp chỉ có một vết cấn nhẹ như chỗ này thôi đó, một vết cấn nhẹ đây thôi, còn bao nhiêu lành tít hết. Mọc ngược, kính xanh nhạy lửa cho anh em, đá bén, vỏ đồng mạ chrome. Mình xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn anh em đã theo dõi video. Xin thân ái chào tạm biệt tất cả.